Mấy bà bèo mê tông hồng nhất định không thể bỏ qua cái em này. Phấn má hồng có nhũ nhà Focalure. Màu tôi đang dùng là màu số 04. Hồng trong veo, không hề bị sến, còn có nhũ mịn lấp lánh. Phấn lên bám da tạo một hiệu ứng cực kỳ căng bóng. Màu lên cũng vừa phải nên mấy bạn có thể dặm nhiều lớp để tạo được cái màu mà mình mong muốn nha. Dùng em này xong không cần phải đánh thêm highlight mà gương mặt của mình vẫn bừng sáng. Nhất là mấy bà dùng ban ngày cũng không hề sợ bị lố. Muốn mặt bừng sáng hơn nữa thì mấy bạn có thể thêm một tí ở đầu mũi ngang, chỉ hơn 150k, tham khảo giỏ hàng tôi liền.